Dấu hiệu cho thấy mèo coi bạn là mẹ của chúng. Phần 2. Mèo thường xuyên trò chuyện với bạn. Giao tiếp bằng tiếng là dấu hiệu phổ biến khác cho thấy mèo và bạn rất gắn bó với nhau. Mèo thường kêu meo với con người nhiều hơn là khi chúng giao tiếp với các con mèo khác. Các chuyên gia về động vật tin rằng đây là hành vi thích nghi giúp mèo giao tiếp với chúng ta theo cách mà con người hiểu rõ nhất. Nếu mèo của bạn kêu rất nhiều âm thanh đa dạng để giao tiếp với bạn, chắc chắn mèo và bạn rất thân thiết và gắn kết. Có phải khi chúng kêu meo meo, bạn luôn tưởng tượng ra những lời thật dễ thương từ chúng, rồi giả giọng mèo và giao tiếp lại với chúng không? Có lẽ cả bạn và chúng chẳng hiểu nhau thực sự nói gì đâu, nhưng chúng đã thao túng tâm lý bạn thành công rồi đấy.